Xin kính chào quý thính giả. Hôm nay tôi xin được chia sẻ một số quy định pháp luật mới trong lĩnh vực đầu tư. Cụ thể vào ngày 3 tháng 9 năm 2025, Chính phủ đã ban hành Nghị định 239 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 31, quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều của Luật Đầu tư. Nghị định 239 có hiệu lực kể từ ngày ban hành, với một số nội dung quan trọng mà các nhà đầu tư cần lưu ý khi thực hiện các hoạt động đầu tư tại Việt Nam. Điểm mới đáng chú ý đầu tiên của Nghị định 239 đó là việc bổ sung quy định về hình thức điện tử đối với các hồ sơ thực hiện thủ tục đầu tư. Nhằm đẩy nhanh quá trình giải quyết thủ tục đầu tư, giảm tối đa giấy tờ, Nghị định 239 công nhận giá trị pháp lý của bản điện tử đối với các hồ sơ thực hiện thủ tục đầu tư, với điều kiện là phải đáp ứng các yêu cầu về mặt hình thức và nội dung. Cụ thể là về mặt hình thức thì bản điện tử của hồ sơ phải có chữ ký số theo quy định của pháp luật về giao dịch điện tử và có giá trị pháp lý như hồ sơ bản giấy đã nộp. Về nội dung, nhà đầu tư chịu trách nhiệm về tính chính xác, thống nhất và đầy đủ của nội dung hồ sơ bản giấy và bản điện tử đã nộp. Nếu có sự khác nhau giữa hai loại hồ sơ này, nội dung hồ sơ bản giấy có giá trị pháp lý cuối cùng. Bên cạnh đó thì Nghị định 239 cho phép nhà đầu tư lựa chọn nộp hồ sơ theo một trong 3 hình thức: trực tiếp, trực tuyến hoặc qua dịch vụ bưu chính công ích, tùy thuộc vào hình thức tiếp nhận của từng thủ tục hành chính. Nếu như trước đây Nghị định 31 mới chỉ có quy định về việc thực hiện theo phương thức trực tuyến đối với thủ tục cấp hoặc là điều chỉnh giấy chứng nhận đăng ký đầu tư, thì hiện nay với quy định mới của Nghị định 239, việc thực hiện thủ tục trực tuyến đã được áp dụng với các thủ tục đầu tư còn lại như là thủ tục cấp hoặc điều chỉnh quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký đầu tư ra nước ngoài. Nội dung nổi bật thứ hai của Nghị định 239 đó là việc đơn giản hóa một số thủ tục đầu tư. Với mục tiêu là cải cách thủ tục hành chính và giảm thiểu chi phí cho nhà đầu tư thì các thủ tục đầu tư đã được sửa đổi theo hướng cắt giảm một số đầu mục hồ sơ, số bộ hồ sơ cần nộp và số ngày thực hiện việc xem xét hồ sơ. Ví dụ như đối với thủ tục chấp thuận chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ thì Nghị định 239 đã có các điều chỉnh. Cụ thể là về đầu mục hồ sơ thì một số hồ sơ đã được lược bỏ, như là bản sao danh mục dự án thu hồi đất đã được Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh thông qua, hoặc là sơ bộ phương án đầu tư xây dựng, quản lý hạ tầng đô thị trong và ngoài phạm vi dự án. Về số lượng hồ sơ cần nộp thì nhà đầu tư chỉ cần nộp một bộ hồ sơ đề nghị kèm theo bản điện tử của hồ sơ, thay vì phải nộp 8 bộ hồ sơ giấy như trước đây. Thời gian xem xét hồ sơ cũng có sự thay đổi đáng kể. Ví dụ như là các cơ quan được lấy ý kiến, cho ý kiến thẩm định và gửi lại Bộ Tài chính trong thời hạn là 10 ngày kể từ ngày nhận được đề nghị của Bộ Tài chính, thay vì 15 ngày như quy định trước đây. Hoặc là Bộ Tài chính phải tổ chức thẩm định hồ sơ và báo cáo thẩm định trong thời hạn là 20 ngày kể từ ngày nhận được hồ sơ hợp lệ, thay vì 40 ngày như quy định tại Nghị định 31. Điểm mới thứ 3 của Nghị định 239 đó là việc sửa đổi quy định về điều chỉnh gia hạn thời hạn hoạt động của dự án đầu tư sử dụng công nghệ lạc hậu, tiềm ẩn nguy cơ gây ô nhiễm môi trường, thâm dụng tài nguyên. Cụ thể, theo quy định tại Nghị định 31 trước đây, các dự án sử dụng máy móc thiết bị để sản xuất có mã hàng hóa thuộc chương 84 và 85 của danh mục hàng hóa xuất khẩu nhập khẩu Việt Nam có tuổi vượt quá 10 năm hoặc là không đáp ứng quy định của Quy chuẩn Kỹ thuật Quốc gia về an toàn, tiết kiệm năng lượng, bảo vệ môi trường thì không được điều chỉnh hoặc gia hạn thời hạn hoạt động. Tuy nhiên thì quá trình áp dụng quy định này đã bộc lộ một số bất cập, đặc biệt là đối với hoạt động đầu tư kinh doanh của doanh nghiệp. Vì vậy, Nghị định 239 đã điều chỉnh quy định này theo hướng là bỏ tiêu chí thời hạn 10 năm đối với máy móc thiết bị. Theo đó thì dự án sử dụng máy móc thiết bị không bố trí thành dây chuyền công nghệ để sản xuất có mã hàng hóa thuộc chương 84, 85 của danh mục hàng hóa xuất khẩu nhập khẩu Việt Nam sẽ không được điều chỉnh hoặc gia hạn thời hạn hoạt động nếu thuộc một trong các trường hợp sau. Trường hợp 1, máy móc thiết bị hoạt động không đáp ứng quy định của Quy chuẩn Kỹ thuật Quốc gia về an toàn, tiết kiệm năng lượng, bảo vệ môi trường. Trường hợp thứ hai là công suất, hiệu suất của máy móc thiết bị còn dưới 85% so với công suất, hiệu suất thiết kế. Thứ ba là mức tiêu hao nguyên vật liệu, năng lượng vượt quá 15% so với thiết kế. Nội dung quan trọng tiếp theo của Nghị định 239 đó là việc điều chỉnh quy định về địa bàn đầu tư trên cơ sở sắp xếp đơn vị hành chính và tổ chức chính quyền địa phương 2 cấp. Theo đó thì địa bàn ưu đãi đầu tư được xác định theo các nguyên tắc mới như sau.
Nếu đơn vị hành chính cấp xã trước khi sắp xếp là địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn hoặc đặc biệt khó khăn, thì xã mới được thành lập được xác định là địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn hoặc đặc biệt khó khăn tương ứng. Nếu đơn vị hành chính cấp xã mới được thành lập từ nhiều xã có các mức điều kiện kinh tế xã hội khác nhau, thì địa bàn ưu đãi đầu tư được xác định theo nguyên tắc đa số, tức là dựa trên số lượng xã thành phần. Trường hợp số lượng các xã có các mức điều kiện kinh tế xã hội khác nhau là ngang nhau, thì xã mới được thành lập được xác định theo địa bàn có mức ưu đãi cao hơn. Ví dụ như là trong trường hợp số đơn vị hành chính cấp xã thuộc địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn và địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội khó khăn bằng nhau, thì đơn vị hành chính cấp xã mới được thành lập được xác định là địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn. Điểm mới đáng chú ý cuối cùng đó là Nghị định 239 bổ sung một số quy định liên quan đến các hoạt động về đầu tư khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo, chuyển đổi số, nhằm thống nhất với các quy định mới của luật đầu tư được sửa đổi và bổ sung trong năm nay. Cụ thể là Nghị định 239 đã bổ sung một số ngành nghề đặc biệt ưu đãi đầu tư liên quan đến lĩnh vực công nghệ, ví dụ như là hoạt động sản xuất sản phẩm, cung cấp dịch vụ công nghệ số trọng điểm, xây dựng các cái trung tâm dữ liệu trí tuệ nhân tạo, hoặc là các dự án đầu tư về lĩnh vực công nghệ số trong khu công nghệ số tập trung, hoặc là các dự án khởi nghiệp sáng tạo trong công nghiệp công nghệ số. Ngoài ra, Nghị định 239 còn bổ sung khu công nghệ số tập trung là địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội đặc biệt khó khăn. Như vậy có thể thấy Nghị định 239 được ban hành nhằm thực hiện nhiều mục tiêu, đó là quy định chi tiết các điều khoản của luật đầu tư được sửa đổi bổ sung trong năm nay, tháo gỡ những vướng mắc khó khăn trong quá trình áp dụng các cái quy định về pháp luật đầu tư, đảm bảo cơ sở pháp lý cho việc xác định địa bàn ưu đãi đầu tư khi thực hiện chính quyền địa phương hai cấp, và cập nhật các cái nội dung mới về phát triển khoa học, công nghệ, đổi mới sáng tạo và chuyển đổi số. Do đó, các nhà đầu tư cần lưu ý cập nhật nội dung của nghị định này để đảm bảo thực hiện các hoạt động đầu tư theo đúng các yêu cầu mới. Trong trường hợp quý thính giả muốn tìm hiểu rõ hơn về các nội dung và thực tiễn áp dụng quy định mới của Nghị định 239 cũng như thực hiện các thủ tục đầu tư nói chung, Văn phòng luật sư NH Quang và Cộng sự sẵn sàng giải đáp, tư vấn và hỗ trợ quý thính giả. Xin chân thành cảm ơn.